giữa nơi ồn ào, tâm hồn mình chẳng xôn xao. Họ ngồi dồn vào lại ồn ào một cách có tổ chức chứ không nhốn nhào. Trời lớn nào ha, còn là xạo lồn, gió vẫn mơn man. Em mới là điều anh quan tâm, bọn mình như đang đi tham quan trong một thế giới ngắn hạn. Nhưng anh cô đơn, em cũng cô đơn. Em nghe xem họ nói về tình anh em hãy thêm ẩn dụ vào trong đôi mắt và nhìn lại lưng anh xem. Ba lần quá khứ kia trôi xa, dần anh đã buồn, anh đã giận, nhưng anh có em anh xóa tất. Anh có thằng bạn đã khuất, vài thằng đam mê đã tắt, thằng may mắn thì đang phất, thằng đang nợ anh tiền vẫn tránh mặt, nên anh cô đơn. Bọn nó cô đơn, anh biết chứ. Anh mong bọn nó sống tốt hơn, đỡ khổ hơn. Và đừng vô ơn với cái thằng mà vì chúng nó mà vẫn đang mang hai chữ vô ơn. Vì tao giờ cũng đỡ rồi, mặt tao cũng trơ rồi và cũng tốt. Tao cũng không cáu giận với ai nếu họ có lỡ lời. Thôi chấp gì, chỉ là lỡ thôi. Bởi vì hơn thua tổn thương tinh thần nhau chỉ càng khiến người với người khó gần nhau. Nên tao chẳng nói, ai cũng cô đơn. Ai cô đơn hơn người đang nuôi một kẻ vô ơn. Thằng mãi chơi mà quên lớn, thằng có lớn không có khôn. Có nơi không có trốn, chỉ có vui không có buồn. Vì chính nó còn quen đến nỗi không thể tự biết rằng nó buồn. Vẫn về muộn, và em ơi, mắt mẹ lệ tuôn. Mẹ vẫn cô đơn, và anh cô đơn. Anh cô đơn trong mỗi bữa cơm, chẳng biết nói gì. Mắt hướng vào tivi, mong mọi người đừng để ý. Như dễ gì, lời dị nghị từ ngoài cửa đi vào tai. Được phát lại từ ngày dài con người, tay con người ta. Não của anh giờ lười quá, nghe cái gì cũng ra chuyện cười cả. Vì đó là thiên hạ. Để ý thì chắc anh điên mất em ạ. Nên anh cô đơn. Anh cũng cô đơn, môi anh khô hơn khi biết được em muốn xa nhau. Vì điều tốt hơn cho cả hai. Tốt thôi hay chẳng ai muốn ở bên cạnh một thằng ăn hại. Có mỗi chữ yêu con lừa chẳng muốn nhai đi nhai lại. Thằng chẳng lo cho tương lai, thằng mà chính bản thân nó vẫn bỏ bê đòi thương ai. Nên em đã chọn cô đơn. Nên anh cô đơn. Đứng trên ranh giới giữa sự sống và cái chết, chỉ có sự cô đơn nên ngôi. Anh được đối mặt với chính mình và biết mình là ai, muốn gì và cần gì. Yeah. Nhưng anh vẫn cô đơn. Cô đơn vãi đái. Anh cô đơn như môi em không son, cô đơn như vết thương không bông gòn. Và điều anh sợ nhất khi anh đi thì tất cả cô đơn sẽ không còn. Thế giới nhỏ của anh chỉ toàn nỗi buồn và trông ngóng. Đâu còn cô đơn để mọi người gần nhau hơn, đâu còn cô đơn để mọi người hiểu nhau hơn. Khi không có cô đơn, khi không cô đơn, khi không cô đơn, người ta thường cười nhiều hơn hay cảm xúc có nhiều lớp để che giấu đi cô đơn. Mọi người diễn ngày càng lố hơn và thích tìm đất diễn nơi phồn lớn. Hà Nội giờ cũng cô đơn như nồi lẩu lớn, buôn đất che lấp dưới rau thơm. Ngồi bàn nhậu họ thích trao đổi lương tâm với nhau hơn, họ so đo tính toán sao cho cái thượng của mình nó cao hơn. Không bao giờ bán rẻ lương tâm, nhưng còn lương tâm là còn bán. À, không bao giờ bán rẻ lương tâm, nhưng còn lương tâm là bán. Bạn hết. Groovy. Uầy, ngày cuối cùng 2017. Bạn đi.